Dưới sự giúp đỡ của gia đình Thành Vong Thư, Thành Đào Hoa cuối cùng cũng thoát khỏi hố lửa, bắt đầu một cuộc sống mới. Còn về phía Đại Phòng, vì hôn sự của Ngưu A và Hạo Hồng đang đến gần, không ngờ lại lôi ra chuyện của một người đàn ông khác. Được, tôi có thể đồng ý yêu cầu của cô, nhưng tốt nhất là cô cầm tiền rồi đi ngay. Nếu cô đã vậy thì cứ yên tâm đi. Chỉ cần ông để tôi mang hai đứa nhỏ đi, bồi thường thỏa đáng, tôi tuyệt đối sẽ không lý ra đó không đi, càng không ảnh hưởng đến việc các người tận hưởng niềm vui gia đình. Ông cũng đừng nghĩ đến việc mắng mỏ mẹ con tôi, hoặc là tác động vật lý để diệt khẩu. Anh trai và chị dâu nhà mẹ đẻ tôi đều biết chuyện này. Nếu tôi và con cái mất một sợi tóc, chúng ta sẽ cùng đăng xuất. Ai cũng đừng hòng sống yên ổn, nhà họ Lưu này thật mờ ám. Cô ta đã ở đây quá đủ rồi, cơ hội đến rồi tuyệt đối không quay đầu lại. Trong nhà ba mẹ con nhìn nhau cười, thở phào nhẹ nhõm. Tôi biết ngay con nhỏ đó đang ngủ mưu xấu mà. Muốn mang con cái nhà họ Lưu tôi đi sao? Lại còn đòi tiền, nằm mơ đi. Nhưng cô ta đã biết chuyện đó rồi. Cái gì? Sao nó biết được? Hay là cứ tạm ổn định người bên ngoài trước, rồi đem bán ba mẹ con trong nhà đi. Thần không biết quỷ không hay. Nhà mẹ đẻ nó cũng biết, nếu họ có chuyện gì, người ta sẽ không để yên đâu. Đây, một cuộc tính toán cuối cùng lại thua trước nước cờ sau của đối phương. Coi như của đi thay người, vì cháu trai đích tôn. Đành chấp nhận vậy. Tôi đúng là coi thường cô rồi. Sau một hồi tranh cãi nảy lửa, nhà họ Lưu cuối cùng cũng thỏa hiệp. 50 đồng đổi lấy một tờ giấy đoạn tuyệt quan hệ. Ba mẹ con hoàn toàn thoát khỏi cặp vợ chồng nhà họ Lưu. Đầu giường cãi nhau cuối giường hòa mà. Con cái cũng lớn thế này rồi, nhìn một chút là qua thôi. Nhưng thái độ ly hôn của hai người rất kiên quyết. Đại đội trưởng khuyên không được, đành phải thôi. Đào Hoa là một cô con dâu chăm chỉ như vậy, người khác tranh nhau không được. Họ thì hay rồi, lại đuổi đi. Còn hai đứa con gái đó nữa, ngày ngày cắt cỏ lợn kiếm điểm công, hiểu chuyện biết bao nhiêu. Dưới sự chứng kiến của đại đội trưởng, thủ tục ly hôn đã xong xuôi. Giấy đoạn tuyệt quan hệ làm thành 3 bản, hiệu lực pháp lý đầy đủ. Thành Đào Hoa không quay về nhà cũ họ Thành, nơi đó chỉ vắt kiệt giọt xi dầu cuối cùng của cô ấy. Dưới sự giúp đỡ của đại đội trưởng, cô ấy thuê lại ngôi nhà cũ bỏ trống trong làng. Tiền thuê mỗi năm là 2 đồng. Tam ca, Tam tẩu, Thư nhà đầu, lần này thật sự cảm ơn mọi người. Nếu không có mọi người, em thật sự gục ngã rồi. Sau này ngày tháng sẽ không tệ đâu, sẽ không tệ hơn lúc trước đâu. Có gì cần giúp đỡ cứ đến tìm bọn anh, đều là người nhà cả. Đừng khách sáo. Trước khi đi, họ để lại một túi khoai tây, một túi gạo lứt, con cả nồi niêu xong chảo. Cậu ba, mợ ba là người tốt. Sau này các con có tiền đồ rồi, nhất định phải báo đáp họ. Nhớ kỹ chưa? Một hạt giống biết ơn, lặng lẽ gieo vào lòng hai chị em. Nếu chúng ta đã rời khỏi nhà họ Lưu rồi, sau này ba mẹ con mình nương tựa lẫn nhau. Có muốn đổi tên không? Đều theo họ mẹ hết. Ha ha, vậy đại nha gọi là Trình Tú Anh, nhị nha gọi là Trình Tú Liên, có được không? Từ nay về sau họ không còn là đồ lỗ vốn nữa, mà là con gái của Thành Đào Hoa nhà họ Thành. Trong lòng rực cháy ngọn lửa tâm hồn, cô ấy muốn cho con gái đi học, để chúng bước ra khỏi bồn lầy, không còn phải dựa vào đàn ông để sống nữa. Cha nó này, bên nhà cũ thông báo rồi, ngày mai Ngưu A và Hảo Hồng kết hôn, bảo ông đừng quên đến dự. Yên tâm, tôi sẽ không bù đắp cho họ một xu nào đâu. Cứ tùy tiện đưa 2 quả trứng với bao lì xì 2 đồng. Vong Thư không cho một xu nào hết, cái này là do bà quyết định. Bà mới là chủ gia đình chúng ta, chúng tôi đều nghe theo bà. Ngày mai tôi dẫn Thư Thư và Nhị đi ăn tiệc. Tiền mừng không thể đưa không được. Ngày cưới, Trình Ngưu A và Hảo Hồng đầy mong đợi. Chú ba chắc sẽ mừng món quà lớn đây. 2 đồng nhé cháu trai lớn. Bọn chúng ngồi bàn nào vậy? 2 đồng đã là một khoản tiền lớn rồi. Nhà bình thường một năm mới được chia 20 đồng. Chú ba đừng trách nhé, Ngưu A bận quá nên quáng mắt rồi. Để cháu dẫn chú đi, bàn chính đây rồi. Chịu khó ngồi bên này nhé. Cha, đừng để ý họ. Ăn tiệc là quan trọng nhất. Ta là bề trên,
không chấp nhặt với đám nhỏ. Ban này vừa hay tránh được Thành lão đầu và cả nhà Thành lão thái. Thanh tịnh tự tại, thức ăn vừa lên bàn, đổ khắp như bay, bắp cải, rau xanh trồng trước mắt đã hết sạch. Cái gì thế này? Cái này ngon quá đi mất. Đại phong này cũng thật là keo kiệt quá, đến một miếng thịt cũng không có. Chị ơi, em muốn đi vệ sinh. Đi, chị dẫn em đi. Vừa thu xếp cho nhị oa xong, Thanh Vong Thư bỗng nghe thấy tiếng tranh cãi thì thầm. Chỉ thấy cô dâu Hạo Hồng đang tranh cãi gay gắt với một người đàn ông đeo kính, trông có vẻ thư sinh. Tìm cơ hội quan sát. Tuy không biết hai người này quan hệ thế nào, nhưng nhìn cái thế này, chắc chắn không đơn giản. Nói không chừng lại là kịch bản cấu huyết vì yêu sinh hận đấy. Từ khi Thành Phủ Bảo bị bắt, Cao Hiểu Thiên bị phế, cô ấy đã lâu không được xem cảnh tượng kích thích thế này. Thành Vong Thư tình cờ bắt gặp chuyện giữa Hào Hồng và một người đàn ông khác. Thế là mời mọi người cùng đến hóng hớt. Trên đường đi về, tình cờ gặp Đại Nha, phát hiện trong tay cô ta cầm miếng ngọc bội của Phúc Bảo, thứ mà sau này mới có. Hào Hồng, em thật sự muốn làm vậy sao? Em đã quyết định rồi. Sau này anh đừng đến làm phiền em nữa. Hóa ra là người cũ khóc lóc cầu xin tái hợp. Tên Ngưu nóng tình đó đã biết chưa nhỉ? Cô ấy đang hả hê xem kịch. Ai ngờ giây tiếp theo hai người lại ôm đầu khóc nức nở. Hồng Hồng, anh biết anh không có bản lĩnh, không cho em và con được gì cả. Nhưng em thật sự cam lòng gả cho một tên nông dân sao? Chật chật, tên này ăn mặc thì bánh bao, nhưng trông chẳng bằng Trình Ngưu a. Nhưng Hào Hồng lại rất thích kiểu này. Vừa nghe câu đó, lập tức nhào vào lòng anh ta, lệ rơi đầy mặt. Miếng dưa lớn thế này sao có thể ăn một mình được? Vui một mình sao bằng vui cùng mọi người. Thành Vong Thư lẻn về sân trước. Lúc này khách khứa đang lần lượt ra về. Ánh mắt cô quét qua, khóa mục tiêu vào Triệu Quế Hoa. Bác dâu cả, lúc nãy nhị ó ra sau vườn đi vệ sinh, nói thấy một người lén lút. Không chừng có kẻ nhắm vào tiền mừng nhà bác rồi. Cái gì? Tiền vất vả làm mới tích cóp được. Đừng để bị tên trộm nào hút mất. Thưa nhà đầu, người đó còn ở sau vườn không? Triệu Quế Hoa không nói hai lời, hô hào cả làng bao vây mọi người sau vườn. Một phe đầy phẫn nộ lặng lẽ bao vây tới, mà đôi nam nữ đó vẫn đang tâm sự nồng nhiệt, hoàn toàn không biết mình đã bị bao vây chặt chẽ. Con ơi, xin lỗi con. Anh không nỡ xa em. Cuộc đối thoại của họ vừa hay chứng minh cho lời đồn có trộm. Chỉ có điều tên trộm này không trộm tiền, mà trộm người. Xông lên. Chỉ thấy Hào Hồng và người đàn ông đó môi chạm môi, ôm nhau thắm thiết. Xử lý nó cho tôi. Ngưu à, chuyện không phải như anh nghĩ đâu. Anh ta chỉ là bạn em thôi. Em bị ngã nên anh ta đỡ em thôi mà. Con nhỏ tiện nhân này còn dám xảo trá. Trong bụng cô ta còn có đứa bé. Đứa bé? Ai mà biết trong bụng là của thằng nào. Toàn trường im phăng phắc. Mọi người giòng tai lên nghe. Đến gió cũng ngừng thổi. Ôi trời, là tên Chi Thanh này quyến rũ tôi. Muốn đánh thì đánh anh ta đi. Nói láo là cô muốn có ý đồ xấu với tôi. Nếu mọi người không đến kịp, không biết cô ta định làm gì tôi nữa. Hai người đổ tội cho nhau. Chó cắn chó, một mồm lông. Cảnh tượng này sao giống hệt lúc Thành Phủ Bảo và Thành Đại Nha trở mặt với nhau vậy. Đủ rồi, gọi đại đội trưởng đến đây đối chất cho rõ ràng. Tôi đi ngay đây. Ngay đại hỉ náo loạn cái gì, không thể đóng cửa bảo nhau sao? Ông ấy vừa mới đi vệ sinh được một nửa, đã bị Thành Thiết O kéo xình xịch đến đây.
Đại đội trưởng, cô dâu nhà chúng tôi và tên Chi Thanh làng bên bị bắt quả tang ngay tại sau vườn. Tội lưu manh, trói lại giam riêng ra. Cử người sang đội sản xuất bên cạnh gọi đại đội trưởng của họ sang đây. Không lâu sau, sự thật phơi bày. Hai người thừa nhận có gian tình. Đứa bé không phải con ruột của Ngưu A. Lập tức áp giải lên ủy ban cách mạng xử lý. Đại đội trưởng, tôi không chấp nhận đâu, chỉ cần cô ấy bằng lòng sống với tôi là được. Tên ngu xuẩn này, sao tôi lại đẻ ra được con ngốc nghếch thế này cơ chứ? Biết thế này lúc trước nhét lại vào bụng cho xong. Chật, thật ra anh cũng chẳng tốt lành gì hơn. Cuộc vui giải tán. Thanh Vong Thư định dẫn nhị A rời đi. Thì thoảng thấy một bóng người lén lút lẻn ra cửa trước. Thanh đại nha, giờ này mọi người đều đang xem kịch ở sau vườn. Cô ta chạy ra cửa trước cũng khá thông minh đấy. Tiếc là nhầm hướng rồi. Cô ấy nhận ra ngay. Nơi Thanh đại nha định đến là chuồng bò nơi Cao Hiếu Thiên ở. Thanh Vong Thư vốn không định theo dõi, cho đến khi thấy Thanh đại nha lấy từ trong túi ra một thẻ ngọc to bằng của trứng ngỗng. Đó là thẻ ngọc của thành Phủ Bảo. Đạo cụ quan trọng ở giai đoạn sau. Sao bây giờ đã xuất hiện rồi? Ông trời đúng là ưu ái mình. Điều kỳ lạ là Thanh đại nha không đi chuồng bò mà chạy thẳng ra chân núi. Chính là mật đạo mà thành Phủ Bảo từng dẫn người áo đen đến. Cô ta đi nhanh quá, không giống Thanh đại nha bình thường. Chẳng lẽ cũng bị xuyên không rồi sao? Hay vốn dĩ không phải là cô ta? Thanh đại nha nhìn quanh quất. Sau khi xác nhận không có ai, đưa tay ra sau gáy. Một chiếc mặt nạ da người tuột xuống. Chiều cao bỗng nhiên tăng vọt lên một đoạn, lộ ra khuôn mặt lạ lẫm. Biến hóa sao? Đây là Thanh đại nha giả. Vừa định kích hoạt cơ quan nhảy vào mật đạo, một quả quýt bắn trúng gáy. Người đó mềm nhũn ngã xuống. Khoan đã. Khói đen tan hết. Trên mặt đất chỉ còn lại quần áo, hành lý và một vũng bột đen. Mùi này quen quá. Thôi kệ, cứ thu lại đã rồi tính. Vừa cầm lấy miếng ngọc bội, ngực cô ấy đột nhiên nóng ran. Thẻ ngọc tỏa sáng rực rỡ trong lòng bàn tay. Thẻ ngọc này rốt cuộc có tác dụng gì nhỉ? Trong sách chỉ nói sau này nó giúp ích rất lớn cho thành Phủ Bảo. Ánh sáng trắng nuốt chửng mọi thứ. Ý thức cô ấy vẫn tỉnh táo, nhưng cơ thể không thể cử động được. Cứ như đã trải qua nghìn năm luân hồi. Hay là áp một chút, tự tát mình cho tỉnh táo lại. Đợi lát nữa hãy đánh. Giữa những kẽ hở của ánh sáng, thẻ ngọc mờ dần như đã trút bỏ gánh nặng, mà không gian của cô ấy đã thay đổi hoàn toàn. Đây là không gian của mình sao? Nhà tranh biến mất. Thay vào đó là căn nhà gỗ 2 tầng chạm trổ tinh xảo. Sân vườn nhã nhặn. Thưa các uy nghi, thiên văn địa lý, võ học, công thức nấu ăn đều có đủ. Vừa hay mình đang muốn học võ. Lần này không cần phải lo lắng nữa rồi. Sự giàu sang bất ngờ cuối cùng cũng đến lượt mình rồi. Đi loanh quanh trong nhà thêm vài vòng nữa, không thấy thứ gì có giá trị nữa. Thanh Vong Thư bèn ra ngoài đi dạo. Linh tuyền vốn chỉ bằng kích thước hồ táo, nay đã âm thầm mở rộng hơn 10 lần. Thậm chí có xu hướng phát triển thành một cái ao. Sau khi không gian của Thanh Vong Thư hấp thụ năng lượng trong thẻ ngọc, đã nâng cấp và nhận được những cuốn sách khác nhau. Thanh Vong Thư đang trên đường về nhà, tình cờ gặp đại nha giả. Định tìm ra đại nha thật, lùi lại kế hoạch của đại nha giả. Tốt lắm, rất tốt, rất hài lòng. Không ngờ luồng ánh sáng trắng đó không chỉ cải tạo căn phòng, mà ngay cả linh quyền cũng được nâng cấp luôn. Xem ra mình thực sự nên dành nhiều tâm sức hơn cho không gian rồi. Cứ suốt ngày đi cướp cơ duyên của nam nữ chính, sắp quên mất mình còn có một không gian trồng trọt rồi. Bây giờ họ cơ bản đã được giải quyết xong. Đã đến lúc quay lại cuộc sống điền viên rồi. Sao cảm thấy mình càng lúc càng giống phú bà thế này nhỉ? Giàu nứt đổ vách luôn. Đến khi cô ấy ra khỏi không gian, trời đã sập tối. Vì ăn tiệc ở nhà bên cạnh, nên bây giờ bụng vẫn còn no.
Con gái à, cái thằng Nghị này trước mắt một cái đã chạy đâu mất tiêu rồi. Con đi xem nó thế nào đi. Dạ, con biết rồi. Cô ấy nhớ Nhị rất thích cùng Thị ở đầu làng. Chơi bùn. Ben đi thẳng về phía đầu làng. Quả nhiên, mấy đứa nhóc đang ngồi xổm dưới gốc cây chơi bùn. Nhị cũng ở trong đó. Vẫn còn sớm. Đợi thêm chút nữa vậy. Nhưng mông vừa mới chạm vào tảng đá, một bóng hình vừa quen thuộc vừa kỳ quái lặng lẽ đi ngang qua trước mặt cô ấy. Thanh đại nha này là thật hay giả đây? Trông có vẻ không chút sơ hở nào. Nếu đã vậy, thì đợi tôi đến thăm dò thử xem sao. Chị đại nha, giờ này chị không ở nhà mà lại ở đây làm gì thế? Chẳng lẽ cũng giống em, không ngủ được nên ra ngoài đi dạo à? Thư nha đầu đấy à? Sao muộn thế này rồi mà chị đại nha còn ra ngoài một mình? Có chuyện gì sao? Biết đâu em lại giúp được gì đó. Không có chuyện gì đâu, chỉ là ăn tiệc nhiều quá nên đầy bụng thôi. Ra ngoài đi dạo cho tiêu cơm. Nếu Thư nhà đầu không có việc gì thì chị về trước đây. Ông bà nội vẫn đang ở nhà đợi chị đấy. Thành Vong Thư không ngăn cản, bởi vì Thành đại nha thật, tuyệt đối sẽ không nói ông bà nội đang đợi tôi. Chị ấy hận Thành lão đầu và Thành lão thái còn không kịp. 100% là giả rồi. Hắn chính là kẻ mình đánh lén trên núi. Nhưng hắn không biết là do mình làm, nên mới dám giả vờ như không có chuyện gì. Nhưng sự khinh miệt trong ánh mắt hắn không lừa được người khác. Thanh đại nha thật đã bị mình dạy dỗ rồi. Làm sao dám nhìn mình như vậy? Nhà họ Thành rốt cuộc có thứ gì mà đáng để hắn mạo hiểm lớn như vậy để quay lại? Thành Vong Thư lắc đầu. Xin nữa thì coi cái đầu như cái trống lắc mà vậy. Bất kể hắn đang toan tính điều gì, mình cũng sẽ không để hắn đạt được mục đích. Tiếp theo hãy tận mắt chứng kiến, xem tôi phá hỏng chuyện của anh như thế nào nhé. Cô ấy xách cổ Nhị đang chơi hăng hái về nhà. Nhị một bên bị xách đi, một bên vỗ tay nghêu ngào hát. Niềm vui của trẻ con thật đúng là đơn giản. Về đến nhà thì vở kịch bên cạnh vừa kết thúc. Chỉ còn Thành lão thái và Triệu Quế Hoa. Tiếng chửi đồng vang lên liên hồi. Hai mẹ con bà cháu này đúng là hết thuốc chữa. Ngày nào cũng vậy. Mẹ của Sắp nhỏ, hai người thôi đi được không? Cứ phải làm cho chuyện xấu trong nhà mọi người đều biết mới vừa lòng sao? Con nhỏ tiện nhân đó, đến loại chuyện không biết xấu hổ này còn làm ra được, mà còn sợ người ta biết sao? Tôi cứ phải gào lên đấy. Gào khắp làng, gào khắp đội sản xuất, cho tất cả mọi người đều biết. Có thể đừng cãi nhau nữa được không? Có thể yên lặng một chút không? Ba người lập tức im bặt, đồng loạt nhìn về phía thành hướng dương, đều lẳng lặng quay người rời đi. Bóng lưng trông thật cô độc. Thừa lúc hỗn loạn, Thành đại nha giả lẹn về sân. Đại nha, chiều nay con chạy đi đâu đấy? Trong nhà xảy ra chuyện lớn thế này sao không thấy bóng dáng con đâu? Mẹ, con có làm gì đâu ạ? Chỉ là ăn no quá nên đi dạo quanh làng một chút thôi. Thật không ngờ nhà mình lại xảy ra chuyện này. Thôi được rồi, vào phòng đi. Sáng mai còn phải dậy sớm cắt cỏ lợn. Đại nha giả chuồn lẹ. Cô ta không thấy. Sắc mặt Triệu Quế Hoa lập tức tối sầm lại. Vết xe đổ của Thành Phủ Bảo vẫn còn đó. Con bé này không thể giữ lại được nữa, nếu không để nó đủ lông đủ cánh lại gây họa. Xin nữa thì lộ rồi. May mà chưa bị phát hiện. Mình đến đây để tiếp cận Thành Phủ Bảo điều tra bí mật. Kết quả là cô ta bị bắt rồi. Nhà họ Thành cũng sắp xong đời rồi. Thành đại nha thật chắc chắn bị nhốt rồi. Với công nghệ hiện nay thì không thể xóa ký ức được. Hắn chỉ có thể nhốt người ở gần đây. Rất có thể là ở gần đội sản xuất, thậm chí là ngay trong làng. Lưu Chí Cường sắp đến rồi. Cả nhà cũng sắp dọn lên phố. Phải tìm thấy cô ấy trước lúc đó. Cô ấy trằn trọc cả đêm, lại vì Thành đại nha mà không ngủ được. Đến chính cô ấy cũng thấy lạ. Lúc đi cắt cỏ lợn, Thành Vong Thư cố tình đi theo sau Thành đại nha giả, còn đi đường tắt để đến trước. Hôm nay chắc chắn sẽ bắt được sơ hở thôi. Nhưng đối phương chỉ cúi đầu cắt cỏ, không có gì bất thường cả. Nếu đã trốn không được thì chủ động va vào thôi.
Thư Thư, hôm nay em cũng đi cắt cỏ lợn à? Chị Đại Nha chị cũng đến à? Thật khéo quá chị Đại Nha. Chị còn nhớ không? Lần trước chị vì muốn gửi lương thực cho nhà họ Cao nên đặc biệt tìm em lấy 2 đồng. Khi nào thì trả cho em thế? Thế sao? À thì ra là vậy. Lúc đó Phúc Bảo cũng ở đó. Con nói có chuyện muốn nói riêng với chị. Bảo em đi trước, chắc chị không quên chứ? Thật ra tôi đang nói linh tinh đấy. Nhớ chứ? Chị, vài ngày nữa chị sẽ trả tiền cho em. Yên tâm, không thiếu 2 đồng của em đâu. Tôi biết ngay con nhỏ đó không nói thật mà. Để xem tôi về nhà xử lý nó thế nào. Hắn tin rồi, rất nhanh thôi sẽ đi gặp Đại Nha thật. Theo sát hắn là có thể tìm được người. Thành Đại Nha giả rõ ràng là đang tâm thần bất định. Lấy cớ để xuống núi sớm, có kịch hay rồi. Thành Đại Nha giả thông thả đi dạo quanh làng 2 vòng. Sau khi xác nhận không có ai theo dõi, thì đi về phía ngôi nhà cũ bỏ hoang của ủy ban làng. Quả nhiên là bị nhốt ở đó. Đại Nha giả vào nhà 2 tiếng đồng hồ. Đến khi trời sắp tối mới đi ra, vẻ mặt đầy tức giận và không vui. Gia đình Thành Vong Thư cùng Lưu chủ nhiệm liên kết mạnh mẽ, đưa Đại Nha giả ra trước pháp luật. Từ đó một lần nữa nhận được phần thưởng và suất công nhân. Định chuẩn bị cả nhà cùng rời lên thành phố. Hừ, con nhỏ đó đúng là cứng đầu, đánh thế nào cũng không mở miệng. Mệt chết tôi rồi. Đến thêm vài lần nữa xem. Tôi không tin xương của nó cứng hơn nắm đấm của tôi. Đợi Thành Đại Nha giả đi xa, Thành Vong Thư lẻn vào ngôi nhà hoang, phát hiện lối vào hầm ngầm trong kho chứa củi. Mùi xì dầu nồng nặc sộc vào mũi. Trong hầm ngầm, Thành Đại Nha thật, toàn thân đầy thương tích, sắp đằng xuất. Cô ấy đưa người ra khỏi hầm ngầm. Thừa lúc đêm tối, Thành Vong Thư đưa người về sân nhà mình. Á, con gái, đây là ai vậy? Là chị Đại Nha, vẫn chưa rõ tình hình thế nào. Đừng qua đó, người này mới là Thành Đại Nha. Con vô tình phát hiện ra nên đưa về luôn. Sẵn tiện mượn cơ hội này nhờ chú Lưu sắp xếp công việc cho mẹ. Họ tuyệt đối không ngờ được là do con sắp xếp. Tốt lắm, tốt lắm. Vậy cái người Đại Nha ở nhà hôm nay là ai? Cha, chân cha nhanh. Mau chóng mượn xe bò lên thành phố tìm chú Lưu. Địa chỉ con đưa cho cha đây. Con nghi ngờ người bên cạnh kia là đặc vụ địch. Bắt được là lập công lớn đấy. Mẹ đi mời thầy thuốc chân đất đến cứu mạng chị Đại Nha trước đã. Được, hỏi cho rõ đã xảy ra chuyện gì. 2 người vừa nghe thấy lập công, mắt sáng rực lên, vắt chân lên cổ mà chạy. Chị ơi, em có thể giúp được gì không? Em cũng muốn lập công. Vậy em đi bưng một chậu nước lại đây đi. Được, không lâu sau, Vương Tuệ Phương dẫn bác sĩ Trần Đất quay về. Nhưng vết thương của Thành Đại Nha quá nặng. Vết thương cũ vết thương mới chồng chất lên nhau. Bác sĩ chỉ có thể xử lý những chỗ nguy kịch nhất. Thành Đại Nha bị đau đến tỉnh lại mấy lần, nhưng từ đầu đến cuối vẫn tê dại như con rối. Ánh mắt vô hồn, không chút sức sống. Vết thương này. Ái cha, anh Thành. Muộn thế này rồi, có chuyện gì trong lòng ông ấy đều rõ. Thành Vong Thư sẽ không vô duyên vô cớ bảo cha đến tìm đâu. Không phải có chuyện cầu xin, thì chính là lại có chuyện tốt tìm đến ông ấy rồi. Cơ hội lập công lại tới rồi. Anh Lưu, chuyện khẩn cấp. Con gái tôi phát hiện Thành Đại Nha ở nhà là giả. Đại Nha thật bị người ta nhốt dưới hầm sau núi, vừa mới cứu ra. Ông ấy vừa nói vừa xen lẫn những suy đoán của mình. Lưu Trí Cường càng nghe mắt càng sáng rỡ. Con bé này đúng là thần thật rồi. May mà mình không phải kẻ địch của nó. Nếu không bị xử lý thế nào cũng chẳng biết đâu. Đi thôi. Lập tức hành động. 10 mấy đội viên được huấn luyện bài bản lặng lẽ, treo tường vào trong sân. Bước chân tuy nhẹ, nhưng cũng khó giấu được số lượng người đông đảo. Tiếng gì vậy? Không thể nào, sao bọn họ có thể tìm được đến đây? Mình đã để lộ sơ hở ở đâu chứ? Đúng, không được chạy. Chỉ cần mình không thừa nhận, không ai có thể vạch trần thật dịch dung của mình. Mình cược là bọn họ vẫn chưa tìm thấy Thành Đại Nha thật. Cửa chính và cửa sổ đồng loạt bị tông vào. 10 mấy người ùa vào như nước lũ, bao vây lấy cô ta.
Các người là ai? Sao lại xông vào nhà tôi thế này? Thật giống quá, nếu không phải vừa thấy đại nha thật. Tôi suýt chút nữa là tin rồi. Con nhỏ này tâm địa thật độc ác. Đừng cho cô ta cơ hội mở miệng xảo trá. Trói thật chặt vào. Hai đội viên lập tức tiến lên, nhanh chóng trói cô ta lại như trói giò. Thành đại nha giả, thậm chí còn không kịp phản ứng, đã bị khống chế chặt chẽ, xong đời rồi. Nhưng chắc là bọn họ vẫn chưa tìm thấy đại nha thật đâu. Chỉ cần mình chịu đựng được cuộc thẩm vấn, vẫn còn cơ hội trốn thoát. Mọi chuyện suôn sẻ ngoài dự kiến. Thanh đại nha giả gần như không phản kháng gì đã bị giải đi. Cô ta chắc chắn nghĩ rằng chúng ta vẫn chưa tìm thấy đại nha thật. Đợi đến lúc biết sự thật chắc phải hối hận đến mức cào tường mất. Được rồi người anh em, đưa đến đây là được rồi. Mau về nghỉ ngơi đi. Công lao này phần lớn thuộc về gia đình anh chị. Ông anh này gặp vận may gì thế không biết. Con gái lại giỏi giang như vậy. Hai thằng nhóc nhà mình, chán thật. Anh Lưu đúng là một đồng chí tốt của nhân dân. Đến lúc này rồi còn lo lắng chuyện công việc. Người trong thôn nghe thấy tiếng động liền kéo đến xem. Trời đất ơi, nhà họ Thành chúng tôi đã gây ra nghiệp chướng gì thế này? Hết Phúc Bảo rồi lại đến đại nha. Chuyện này muốn dồn chúng tôi vào đường cùng mà. Hai mẹ con bà cháu chửi bới đủ kiểu. Trong 3 phút không lời nào lặp lại. Cả thôn hóng hớt đến tận sáng sớm. Xui xẻo thật, nếu không phải mình cứu bọn họ thì khi đại nha giả rời đi, bọn họ đã sớm ra đi rồi. Làm sao còn có thể đứng đây mà nhảy nhót om sòm thế này. Mấy ngày sau, phần thưởng từ cấp trên đã tới, hoa hồng lớn, bằng khen lớn. Còn có 500 tệ tiền thưởng. Thêm một suất công nhân chính thức của nhà máy phích nước. Vương Tuệ Phương ban đầu là không nỡ, sau đó liền vui mừng. Nhà mình thật sự trở thành gia đình song chức công rồi. Khá lắm, tốc độ lật mặt này còn nhanh hơn cả diễn xiếc. Vợ con đều có thể lên phố rồi. Ha ha ha, nhưng mà đi rồi. Đồ đạc trong nhà phải làm sao đây? Không thể dọn đi hết được đúng không? Đúng vậy, đều là do chúng ta dành dụm từng chút một mà có. Có thể nhờ cô và mọi người trông coi hộ. Sân vườn và đất tự canh tác nữa. Chuyện thông gió tới nước cũng thuận tay thôi. Đại nha, nhị nha đang thiếu rau ăn. Đất nhà mình lại màu mỡ, vẹn cả đôi đường. Cô chắc chắn sẽ đồng ý. Đúng rồi, nhị à, đi gọi cô và hai chị họ của em sang ăn cơm nhé. Ai cha cái thằng nhóc này. Chắc chắn là vì không muốn học toán nên mới chạy nhanh thế. Chị dâu, nghe nói mọi người tìm em có việc gì à? Không có chuyện gì lớn đâu. Ăn cơm xong rồi nói. Đừng khách khí, ăn nhiều vào, tầm bổ cơ thể. Con cảm ơn cậu mợ. Xem kìa, đứa trẻ này rốt cuộc cũng có chút tinh thần rồi. Đào Hoa, chị và anh em sắp lên phố rồi. Một thời gian tới chắc không về được. Cô có thể giúp bọn chị trông coi sân vườn và đất tự canh tác không? Rau chín rồi mọi người cứ việc hái. Chị dâu nói gì vậy? Nếu không phải nhờ mọi người, em đã sớm bị nhà họ Lưu bán vào xóm núi hẻo lánh rồi. Cứ giao cho em quản lý, em sẽ chăm sóc thật tốt cho mọi người. Rau chín rồi em sẽ đích thân gửi lên phố.